Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 265, ngay khi đi theo đám người dị vực, Thạch Hạo đã thấy cảnh tượng một đám người bất hủ chi vương đang thi triển thuật triệu hoán. Còn phía bên kia, sau một hồi triệu hoán, từ nơi sâu thẳm của cổ táng địa, cách xa hàng vạn dặm, một tồn tại khủng khiếp đã bị đánh thức. Ngay lúc đó, bàn tay khổng lồ của Juda từ trong biển năng lượng đen ép xuống, kéo theo vô số tinh cầu xoay chuyển quanh mình. Nhất thời, ở táng địa, những làn sương mù cũng lập tức bị áp lực đó làm cho tản ra, để lộ những ngôi mộ cũ kỹ từ hàng vạn năm trước. Cứ thế, bàn tay kia áp sát đến cái dương gỗ mục đang tỏa ra màu vàng óng. Tuy nhiên, cổ mộ màu đỏ sẫm không hề dễ dàng thỏa hiệp. Những luồng xích hà đỏ rực từ dương gỗ mục phát ra, lập tức đánh văng bàn tay của Juda. Xung quanh đó, những tiếng nổ ầm ầm bạo phát. Thấy thế, Juda tức giận, liên tục lao lên công kích. Trước sức mạnh kinh người, Juda cuối cùng đã lấy được chiếc dương gỗ mục. Nhưng đúng lúc hắn định rút về dị vực qua khe nứt hư không, một biến cố khác lại ập đến. Từ xa, vô úy sư tử gào lên cảnh báo, cổ tổ cẩn thận. Tức thì, từ phương hướng táng địa, một bàn tay khổng lồ khác xuất hiện công kích về phía Juda, đó chính là công kích từ cường giả táng địa. Đúng vào lúc đó thì bất chợt, từ trong hư không, một vết rách khủng bố mở ra, từ trong đó, một hư ảnh bàn tay nhô ra cầm chiến kích xuất hiện. Thấy vậy, mấy tên kia sợ hãi nói, An Lang cổ tổ xuất hiện cứu viện rồi. Dứt lời, chỉ trong chớp mắt, cây hoàng kim trường thương đâm xuyên qua bàn tay trắng bệch của vị táng sĩ. Xong xuôi, hắn ta liền rời đi. Đúng lúc này, một sinh vật khổng lồ sừng sững nơi đường chân trời xuất hiện. Đó là một táng vương cổ xưa đã ngủ say qua nhiều kỷ nguyên. Tiếp theo, táng vương và An Lan giao chiến một trận hết sức căng thẳng. Vừa chiến, An Lan vừa quát, bắt nạt chân thân ta ở tại đây sao? Dứt lời, An Lan vung thương đâm thẳng vào pháp ấn của táng vương, tạo ra những vụ nổ hỗn độn xuyên thủng các tinh cầu trên vòng trời. Sau một hồi giao chiến, cả hai rốt cuộc cũng rời đi. Giữa lúc đó, thiên uyên trên bầu trời bỗng xoay tròn mãnh liệt, tỏa ra uy áp trấn nhiếp cả vùng biên hoang. Táng vương dường như cũng kiêng rẻ sức mạnh của thiên uyên, nó lập tức quay gót, thu nhỏ dần rồi biến mất vào sâu trong cổ mộ. Đến đây, khi đám người kinh khủng kia biến mất, thì cũng là lúc chiếc dương gỗ mục kia từ từ lộ ra trước mắt mọi người. Không chậm trễ, tất cả đám thiên tài dị vực đều xuất hiện vây quanh nó, và tất nhiên, thấy đồ tốt, Thạch Hạo cũng mau chóng hiện thân. Nhìn Thạch Hạo, một tên hỏi, ngươi ở bộ tộc nào? Nghe vậy, Thạch Hạo cũng liền đáp cho có lệ. Còn mấy tên kia, bọn chúng ra vẻ thân thiết, mời Thạch Hạo tiến lại gần để cùng hợp lực lấy chiếc dương. Thạch Hạo thừa hiểu đây là một cái bẫy, nhưng anh ấy cũng lập tức nhập vai, tỏ vẻ sợ hãi uy thế của đế tộc mà lại gần đám người dị vực. Ngay khi khoảng cách đủ gần, Thạch Hạo bất ngờ bùng nổ sát chiêu. Tay trái anh ấy thi triển lục đạo luân hồi thiên công, tay phải vận chuyển bất diệt kinh, hào quang chói lòa vây quét cả đế tộc và cô tộc. Thế nhưng, điều khiến anh kinh ngạc là phía đối diện, cả ba đối thủ bên phía dị vực cũng đồng loạt ra tay tấn công cùng lúc. Hóa ra, bọn chúng vốn đã nghi ngờ lai lịch của Thạch Hạo. Cứ thế, cuộc chạm trán nổ ra kinh hoàng, pháp lực sôi trào như muốn nhấn chìm cả vùng đất cổ. Trận chiến hỗn loạn giữa bốn thiên tài khiến vòng trời nứt toác, cát bay đá chạy. Nhận thấy không thể một hơi quét sạch, Thạch Hạo vừa đánh vừa tìm kẽ hở. Bất thình lình, Thạch Hạo chuyển hướng tung ra một luồng thần quang, không nhắm vào kẻ thù mà bắn thẳng về phía chiếc dương gỗ. Ngay lập tức, chiếc dương bị chấn bay như vẫn im lìm mà không hề bị mở ra. Thấy vậy, ba kẻ kia cũng lập tức ra tay thử nghiệm bằng cách đánh vào chiếc dương. Nhận ra bảo vật đã có thể đoạt lấy, cả bốn bóng người hóa thành tia chớp liền lao về phía chiếc dương mà tiến hành tranh đoạt. Mục tiêu duy nhất của họ là lao nhanh về phía trước, ai sẽ là người đầu tiên chạm tay vào chiếc dương gỗ mục vạn cổ kia. Lúc này, liên minh tạm thời của ba đại cao thủ dị vực đã hoàn toàn tan rã. Đứng trước sức hấp dẫn của chiếc dương gỗ mục, toàn bộ người ở đây đã bắt đầu công kích lẫn nhau để tranh quyền đoạt bảo. Thế nhưng, Thạch Hạo vẫn trở thành mục tiêu bị vây hãm gắt gao nhất. Đáng tiếc, cho dù bị vây công, Thạch Hạo vẫn có thể trụ được. Giữa lúc bốn người đang liều mạng quyết đấu, một sự cố không tưởng xảy ra. Chiếc dương gỗ mục bỗng nhiên di động với tốc độ cực nhanh rồi biến mất dưới lòng đất. Cả bốn người đồng loạt thu hồi sát chiêu, kinh ngạc nhận ra kẻ đang tìm cách đoạt lấy chiếc dương ngay trước mặt mình là cây tiên dược. Sau khắc đó, chỉ thấy cây trường sinh dược kia đang ôm chiếc dương và bỏ chạy. Thấy vậy, Thạch Hạo không chút do dự lao thẳng xuống lòng đất. Anh ấy có lợi thế là chiếc lá tiên dược lấy được từ trước nên đuổi theo dễ dàng. Phía sau, ba đại cao thủ dị vực cũng cuống cuồng bám sát, lo sợ bảo vật vạn cổ sẽ rơi vào tay Thạch Hạo. Một cuộc rượt đuổi nghẹt thở bắt đầu diễn ra sâu trong lòng đất cổ, nơi một cây tiên dược đang phải bỏ chạy trước đám trẻ tuổi. Thạch Hạo cũng bám giết không ngừng, anh ấy đuổi theo cây trường sinh dược xuyên qua các lớp đất đá. Vừa đuổi, Thạch Hạo vừa dọa trường sinh dược mình sẽ hầm nó. Nghe lời đe dọa ấy, cây tiên dược càng thêm hoảng sợ, thi triển độ thuật chạy mất. Cứ thế, cây tiên dược thì chạy, còn phía sau, Thạch Hạo thì phóng ra lôi điện về phía nó. Tuy nhiên, ba tên dị vực vẫn đuổi không ngừng. Bởi vậy, Thạch Hạo đã phải công kích toàn lực để dàn mặt. Đối diện một đòn đó, ba tên kia cũng chậm nhịp. Nhân cơ hội đó, Thạch Hạo cắt đuôi rồi đuổi theo trường sinh dược. Cuối cùng, cả hai đến một vùng đất âm u lạnh lẽo.
Thế nhưng vừa tới, bất ngờ, Thạch Hạo một bàn tay trắng bệch từ trong chiếc quan tài đá cổ lũ sĩ vươn ra, chụp lấy cánh tay. Tiếp theo, một tên táng sĩ bị đánh thức bắt đầu truy sát Thạch Hạo. Và liệu rằng tiếp theo, Thạch Hạo có chạy được và bắt lấy Trường Sinh Dược không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!